Đất cha. Đây, không công ty. 26 xe. 033 14. Nó lấy mua đổ vô mà phát nhanh. Em nói nó, cái đó nó không lấy. Anh nhà này nó bảo là em không lấy. Thôi, thôi, thôi. Thằng tổng mua đó nó bảo em xin lại, xin lỗi nó. Cái cộng đồng mạng chia sẻ nhá. Thôi, em cho phép nó về. Trò này có phù hợp thằng nông dân mình không? Xin bắt tổ Nguyễn Tông Long bỏ chỗ cho. Nó mà không mua đó, nó vứt đó, tôi nhà đó đi ra, tao vứt đi, nó bảo tôi lỗi á. Xin bắt Tông Long giải thích cho. Nha, chia sẻ cho cộng đồng mạng thấy. Cái xe 26 xe 30014. Cho. Sao? Chị tên gì? Họ tên là đủ. Họ tên đủ.